Kính thưa quý vị, sau một thời gian tăng trưởng chậm lại, thì xuất khẩu cá ngừ của Việt Nam đã tăng tốc trở lại. Tốc độ tăng trưởng trong tháng 8 cao gấp 3 lần so với tháng 7 trước đó và tăng 86% so với cùng kỳ năm 2021. Tính lũy kế 8 tháng đầu năm 2022, kim ngạch xuất khẩu cá ngừ của Việt Nam đạt gần 730 triệu đô, tăng 55% so với cùng kỳ năm 2021 và tăng 47% so với cùng kỳ năm 2019, thời điểm trước khi bùng phát đại dịch Covid-19. So với những năm trước đó, thì tỷ trọng xuất khẩu các sản phẩm cá ngừ tươi, đông lạnh và khô trong tổng kim ngạch xuất khẩu cá ngừ của Việt Nam đang ngày càng tăng và nhiều hơn gấp 2 lần so với các sản phẩm cá ngừ chế biến và đóng hộp. Hiện các sản phẩm cá ngừ của Việt Nam đã xuất được sang 97 thị trường trên thế giới. Nhìn chung thì tính đến hết tháng 8 năm 2022, xuất khẩu cá ngừ sang các thị trường chính đều đang tăng so với cùng kỳ, trừ Israel. Tại hai thị trường chính là Mỹ và EU thì tình trạng lạm phát vẫn còn khá nóng. Cụ thể là chỉ số giá tiêu dùng trong tháng 8 năm 2022 của Mỹ đã tăng 80,3% và của châu Âu tăng tới 9,1% so với cùng kỳ năm 2021. Tình trạng này đang khiến cho người tiêu dùng tại Mỹ và EU ngày càng thắt chặt chi tiêu hơn. Nhu cầu đối với cá ngừ đóng hộp, một trong những loại protein giá rẻ được yêu thích tại hai thị trường này đang ngày càng tăng và do đó sẽ thúc đẩy nhập khẩu cá ngừ, nhất là các sản phẩm thịt, loi cá ngừ đông lạnh nguyên liệu để sản xuất cá ngừ đóng hộp tại hai thị trường này sẽ tăng lên. Theo số liệu thống kê của Hải quan Việt Nam thì xuất khẩu cá ngừ sang Mỹ vẫn tiếp tục duy trì đà tăng trưởng tốt so với cùng kỳ. Giá trị xuất khẩu trong tháng 8 năm 2022 sang thị trường này đã tăng 65% so với cùng kỳ năm 2021 và cao gấp 2 lần so với cùng kỳ năm 2019, thời điểm trước khi xảy ra đại dịch. Còn tại EU thì sau khi tăng trưởng trở lại trong tháng 7, xuất khẩu cá ngừ của Việt Nam sang khối thị trường này tiếp tục tăng trưởng tốc trong tháng 8 với tốc độ tăng trưởng 70% so với cùng kỳ năm 2021, đạt 106 triệu đô. Con số này đã góp phần nâng tổng kim ngạch xuất khẩu sang khối thị trường này trong 8 tháng đầu năm 2022 lên 106 triệu đô. Cùng với Mỹ và EU thì tại một số thị trường chính như Canada, Nhật Bản, Israel, Ả Rập Xê Út, Thái Lan và Nga cũng đang tăng tốc với mức tăng trưởng ấn tượng ở mức 3 đến 4 con số trong tháng 8. Một trong những nguyên nhân của sự tăng trưởng này là do thời điểm này năm ngoái, đại dịch Covid-19 bùng phát tại Việt Nam làm cản trở hoạt động xuất khẩu. Tuy nhiên thì so với thời điểm trước khi xảy ra đại dịch thì giá trị xuất khẩu sang các thị trường này cũng cao hơn. Điều này cho thấy các thị trường đang có sự hồi phục sau đại dịch. Xin cảm ơn quý vị đã chú ý lắng nghe.